Nào ai biết ra sao một kiếp người, nhiều đắng cay trong tiếng cười, để xót xa trong cõi lòng chờ mong thế thôi. Còn nhớ chút thế thai nhân tình đó, hết cơn mưa mong trời sáng, ấm nụ cười bên trẻ thơ yêu thương. Yêu đuối em khóc bao tháng ngày bão giông, thương những chiếc lá buồn hắt hiu, đầu cành lao đao trong gió mưa. Là em yêu đuối, năm tháng sẽ xóa dần nỗi đau, hạnh phúc em mãi tìm ở đâu, bao giờ thôi hết hoài mong. Nào ai biết ra sao một kiếp người, nhiều đắng cay trong tiếng cười, để xót xa trong cõi lòng chờ mong thế thôi. Còn nhớ chút thế thai nhân tình đó, hết cơn mưa mong trời sáng, ấm nụ cười bên trẻ thơ yêu thương. Yêu chiếc lá buồn hắt hiu, đầu cành lao đao trong gió mưa. Là em yêu đuối, năm tháng sẽ xóa dần nỗi đau, hạnh phúc em mãi tìm ở đâu, bao giờ thôi hết hoài mong. Vô nhà chị chơi. Dạ. Ngồi đi em. Chị bán hết nhà và xe để trả nợ, gần chục cái villa, ngân hàng cũng phát mãi hết, chẳng còn gì. Em tin một người tháo vát như chị, từ từ rồi cũng sẽ làm lại được. Chị nói không biết em có tin không. Thiệt tình sau tất cả những gì xảy ra, chị nghiệm thấy mọi sự bon chen trên đời này đều vô nghĩa. Lòng dục, lòng tham chỉ làm con người trở thành kẻ bất nhân bất nghĩa. Giờ sáng tối nào chị cũng tụng kinh sám hối. Chị ăn chay trường từ ngày được em cứu mạng đó. Chị thay đổi lẹ vậy? Chị quyết làm lại cuộc đời, nhưng ở con đường khác. Cô có biết hơn 1 tháng nay, số hàng vừa nhập về của tôi chẳng có ma nào mua. Và tại sao không ai mua, cô biết không? Biết. Nhưng anh cứ nói hết đi. Chỉ tại tôi ngu, nghe theo lời khuyên nhủ, nhưng thực chất là bắt ép của cô. Vừa rồi tôi công nhận do thiếu kinh nghiệm nên chưa gì tôi đã bỏ trốn. Và cô đã lợi dụng tâm lý dao động lúc đó để ép tôi giải thể công ty. Cực kỳ vô lý. Thua thì mới giải thể, đây mới chỉ là tưởng thua thôi. Còn thắng thì tại sao lại phải vậy? Chỉ vì giải tán, con sư tử mới chịu từ rừng chui vô chuồng để cô giật dây giải thú, có đúng không? Anh lý sự giỏi lắm. Tiếp đi. Mai mà có thằng Dũng hiểu tôi, vợ chồng chị Lộc anh Quảng động viên, tôi mới hiểu ra. Đang làm ăn chí tình chí cốt, sống chết có nhau,
thấy bạn hoạn nạn đùng đùng bỏ chạy. Tôi hối hận lắm nè. Bỏ vợ bỏ con, anh không hối hận à? Bỏ vợ có vợ khác, còn bỏ bạn phản thầy, kiếm ai thay thế đi. Nó giúp mình hốt một đống tiền, rồi bỏ cuộc mặt bạn. Trong giới làm ăn, người ta coi mình là hạng người nào chứ? Chẳng lẽ cô muốn người ta coi chồng cô là thằng khốn nạn sao? Không. Trước hết, chính em không muốn coi anh là hạng người đó. Vậy em cho anh tiếp tục làm ăn đi. Công ty của anh sẽ tiếp tục tồn tại. Thằng Dũng hứa là sẽ giúp mình tiêu thụ hết hàng hóa trong vòng 1 ngày thôi. Từ nay, anh với em sẽ thi đua xem việc xuất nhập khẩu của anh và việc buôn bán vật liệu xây dựng của em, ai thắng ai, nghe? Em sợ rằng sẽ không có cơ hội thi đua nữa đâu. Vì sao? Vì em đã quyết định rút hết vốn ra khỏi Thành Lợi, lập công ty riêng. Cũng phải học tập anh. Em cũng không muốn là con sư tử trong chuồng. Lẽ nào cô muốn chúng ta trở thành hai con sư tử sâu xé nhau sao? Chơi sát gián tàn canh luôn hả? Lập công ty riêng, rút vốn ra khỏi Thành Lợi. Phải mà, nhà này đâu phải nhà của cô đâu. Thằng Dũng nói đúng, lợi nhuận của đồng tiền sẽ tuân theo những quy luật nghiệt ngã tàn khốc. Rồi, ok. Nhưng mà cô chỉ được rút 1/2 thôi. 1/2 sẽ là của tôi. Tôi sẽ rót vô công ty của tôi để đầu tư vô các phi vụ xuất nhập khẩu. Cảm ơn em đã giúp anh cơ hội tăng vốn đầu tư. Rồi coi, tôi không ngu như cô tưởng đâu. Má biết con đã hy sinh rất nhiều cho cái nhà này. Con đã chịu nhiều thiệt thòi, cai nghiện. Thằng Phát nó ngu dại lắm. Tất cả những điều này má đều đã lường trước, nhưng má không ngăn cản được. Má chỉ xin con một điều: hãy cố gắng đến cùng. Nếu không vì má, vì thằng Phát được nữa, thì hãy vì thằng Phước, vì con của con. Con có nghe rõ lời má không? Con nhớ. Con sẽ cố chịu đựng vì má. Con không bao giờ quên ơn của má. Con thương má như má con vậy. Má cứ yên tâm đi. Hôm qua anh buồn có quá chén. Anh thành thực mong em thứ lỗi. Từ nay anh không phải xin lỗi, và em cũng không còn bận tâm để thứ lỗi hay cố chấp với anh nữa. Anh muốn làm gì thì làm. Má đã bệnh vì anh vô mà xin lỗi má đi. Anh biết tội rồi mà. Tội gì? Em rút vốn ra khỏi Thành Lợi, không khác gì ngôi nhà bị phá cột. Em đồng ý để lại cho anh 1/2 rồi kia mà. Anh xỉn nên đòi hỏi lung tung. Từ lâu anh đã quen có em. Anh cũng rất thương má, thương con. Anh sẽ từ bỏ ý định tiếp tục duy trì công ty. Hiện nay
Đầu của em không còn tỉnh táo nữa. Anh qua thăm má đi. Má nói gì em nghe đó. Sợi dây duy nhất có thể buộc em vô nhà Thành Lợi hiện nay chỉ là má thôi. Anh qua má đi. Ôi má thương, má thương. Ôi má thương. Ôi trời ơi, má thương nhất nhà nghe. Má! Má sao vậy má? Má! Ngọc, kêu xe cấp cứu Ngọc! Chuyện gì vậy? Má ơi! Má sao vậy? Má sao vậy má? Má ơi! Con Ngọc này má. Má cần gì không? Thằng Phước đâu? Má thấy trong người sao hả má? Con Phát nè. Phước, qua đây với nội. Để em đi lấy chai dầu. Đích tôn của má nè. Ngọc, Ngọc ơi, Để con định đi đâu? kêu anh Tám chở má tới bệnh viện. Khỏi cần. Má biết mình mà. Đến bệnh viện chậm một chút có sao đâu. Má muốn nói với hai con điều này. Con ngồi xuống đi. Má nói đi. Má muốn là con với thằng Phát cùng hứa với má một điều. Bằng giá nào các con cũng phải giữ vững nhà Thành Lợi. Các con phải vì gia đình lớn của mình mà đoàn kết thương yêu nhau, bỏ qua cho nhau những điều không phải. Con xin hứa, con sẵn sàng nghe theo lời má. Chỉ xin má vui lòng tĩnh tâm, đừng bỏ tụi con mà đi. Phát, Dạ. sao con không nói gì? Con có hứa bỏ hết những tham vọng, những thói cờ bạc, rượu chè, trai gái của con hay không? Con đã bỏ hết mấy chuyện đó rồi mà má. Con xin hứa chứ má. Từ nay con chỉ lo làm ăn thôi. Con đã nói với vợ con rồi. Con sẽ bỏ hết mà má. Con biết tội rồi mà má. Con mà làm sao mà chết không nhắm mắt được. Ông Mốt. Kìa, thằng Xỉn tới quậy nữa kìa. Ra đón nói cho đàng hoàng tử tế nha. Ê, trời ơi, lúc nào tao cũng thấy mày như người thất tình vậy. Thức tình là lúc tỉnh mộng đó bà. Tình không hợp nhau thì có cũng như không. Có như không mày chết quách đi cho rồi. Sống làm chi cho nó đau khổ. Nè, bà đó, bà đừng có chọc giận tôi nghe. Tôi mà bỏ nó là cả nhà mình tan nát hết biết không? Dạ, ngày 15 chị tới lấy. Dạ. Ê, trời ơi, lại đụng với con Ngọc rồi phải không? Sao anh biết? Con bà già vô viện rồi, biết chưa? Ủa, má vô bệnh viện hồi nào vậy? Sáng nay. Hôm trước thấy má khỏe rồi mà. Anh chị định rước má đi chơi ở Đà Lạt. Cũng tại tôi với con Ngọc. Mệt vợ chồng tụi bay quá. Tôi mà không tiếp tục kinh doanh thì bị thằng Dũng Trường Tân nó khống chế, không tiêu thụ hết được hàng hóa nhập về. Còn nếu mà tiếp tục kinh doanh thì con Ngọc tuyên bố sẽ rút hết vốn ra khỏi Thành Lợi. Mà vốn đó chủ yếu của cổ mới chết. Cổ mà rút ra coi như là Thành Lợi xóa sổ. Tức quá tôi gây lộn, bà già ngã lăn ra bệnh. Con quỷ cái. Lúc mẹ ở Xuân Lạc, nó đã đem chuyện này ra hù anh chị và nhà dì Thọ. Má đã phải van xin nhiều lần nó mới chịu nhân nhượng.
giờ là dở cái trò đó ra nữa. Em kỳ cục. Ngọc nó làm như vậy là sai. Bao nhiêu năm bà già đã cưu mang giúp đỡ nó, coi con nuôi con dâu hơn con ruột. Nay nó xử như vậy với má, đủ biết nó là người thế nào rồi. Tôi nói đúng không cậu? Nhưng dù sao chuyện cô cậu xích mích là chuyện riêng. Em chưa biết ngọn ngành cũng đừng nên quy chụp. Để nghe cô Phát nói hết đã em. Trước khi vô bệnh viện và sau khi vô đó rồi, bà già vẫn năn nỉ vợ chồng tôi vì sự vững bền của Thành Lợi mà làm, chứ đừng vì tham vọng cá nhân. Nó cá nhân lũng đoạn, chứ mày làm gì mà cá nhân. Tôi với nó cùng hứa. Tôi hứa không tiếp tục kinh doanh riêng nữa, nhưng bây giờ lại thấy hối. Rượu đâu? Trời ơi, tưởng mày hối hận ai về mày hối rượu. Lấy rượu ra đi. Uống nhiều ngu chứ làm gì. Nói hoài. Lẹ lên. Anh sướng thiệt. La một tiếng là vợ nghe răm rắp. Đàn ông phải vậy chứ cậu. Để nó lờn mặt thì không bét. Tôi đấu tranh mãi mới lập được công ty riêng, nở mày nở mặt với anh em. Giờ bỏ ngang, dám nhìn ai? Anh mua gì không anh? Xem trước thôi, tháng tới mới xây. Dạ. Khi nào xây nhà nhớ tới cửa hàng em nha. Cảm ơn. Alo, cửa hàng Thành Lợi nghe. Ngọc hả? Anh Bá muốn nói chuyện với em nè. Alo, khỏe không em? Thì anh định nói em hay, kế hoạch của em thực hiện rất tốt. Cô Lệ cũng đã biết. Bọn Mận Lý Thoa bị bất ngờ nhưng bất khả kháng. Lệ rất nể và gửi lời cảm ơn em đó. Cảm ơn anh chị. Giọng em sao như đang bệnh vậy? Đâu có. Đang buồn dễ độ đây. Sáng giờ chưa bán được đồng nào. Vừa thôi. Tiền nhiều tiêu sao cho hết. Nè, nhưng báo cho em một tin buồn. Là tuần tới anh phải lên coi trại, làm kinh tế phụ cho quận ở Xuân Lạc rồi. Thỉnh thoảng em phải dành thời gian qua bên đây kiểm tra công việc giùm anh nghe. Trời ơi, sao số em cực khổ quá vậy? Giải quyết việc nhà đã đau cái đầu, lại còn phải đi vác tôi già hàng cổng nữa. Dạ, được rồi, anh yên tâm. Nè, hàng này 400.000 đó. Vô lý. Cậu đang thắng chứ có phải thua đâu mà sợ nó. Đang thắng mới đau. Bà già cũng man rồi, về hùa với con dâu Phát con trai mình. Mà nó đã chịu chỉ rút một nửa, còn một nửa để tôi làm ăn riêng. Mà không hiểu sao lúc đó tôi lại nghe lời bà già. Nghe làm gì, bả làm cẩm đó. Ê, những điều cậu nói thật ra chỉ là cái ngọn thôi, chứ cái gốc vẫn ở chỗ cô Ngọc và cậu không hợp nhau. Lúc trước cùng khó khăn, phải bấu víu nhau mà sống. Cái không hạp nó không lộ ra. Bây giờ cùng khôn ngoan từng trải, điều cổ sợ nhất là cậu trở thành ông chủ thật sự của nhà Thành Lợi, khống chế cổ, không cho cổ làm mưa làm gió tự tung tự tác nữa. Ngay từ hồi lấy nó, tôi đã thấy trước là chuyện trái lẽ thường, ắt sẽ không có hạnh phúc. Nhưng cậu đang lú lẫn vì bù mê thuốc lú của nó. Tôi can thì mang tiếng ác. Ai đời con trai một gia đình giàu có danh giá, lại hạ mình lấy một con ở nguồn gốc quê mùa hạ lưu. Đũa móc mà trèo mâm son, lố lăng nhởn tiền, tôi nghĩ đâu có sai. Em nói như vậy là không được. Trai gái thời nay không nghĩ như truyền thống ông bà đâu. Yêu con ở cũng được, thương con điếm cũng không sao. Nhưng khi con ở con điếm đó không biết thân phận, lại trèo lên đầu lên cổ, trói chân buộc tay mình lại, thì mình phải tính chứ. Đúng không cậu? Vậy là sao? Vụ cô ta tự ý lấy tiền của Thành Lợi, đầu tư vô chỗ bà Lệ,
Giờ mất trắng. Vì bà ta đã trốn qua Nga thì được, còn cậu thì rõ ràng đang làm ăn thắng lợi. Cô ta cứ nằng nặc đòi giải thể công ty là sao? Tôi không hiểu. Vụ đầu tư đó có không? Chỉ có mày con mắt như mù không biết, chứ ai không biết. Không ngờ. Thì không ngờ mà. Mày cứ về nói toạc chuyện đó ra, rồi tuyên bố vẫn duy trì Thành Phát, coi nó làm được gì. Tôi vẫn nghĩ chuyện tình sâu nghĩa nặng. Và thực tình, tài sản nhà Thành Lợi hôm nay có được là nhờ cổ. Trời ơi, sao giờ này mày vẫn u mê vậy? Ai không biết cô Ngọc có công lớn trong việc gây dựng lại nhà Thành Lợi. Nhưng đây là... Nghe nè. Đúng vậy thiệt. Sao mà từ lâu tôi không nghĩ ra hết. Chào anh. Mời anh vào. Có chuyện gì sao anh không gọi điện thoại mà phải tới tận đây? Cô giỏi lắm. Đúng ý đồ của cô rồi chứ gì. Anh nói gì tôi không hiểu. Đừng xạo. Tôi nể cô cao tay nên mới tới đây. Tôi biết trước tôi qua bển, bà Lệ cũng không thể về. Tự nhiên kế hoạch thanh tra bị đình lại. Đúng ý đồ của cô rồi chứ gì. Anh đã nói thẳng thì tôi cũng xin nói thẳng luôn. Lợi dụng lúc chủ nhiệm gặp khó khăn, đi vắng, tìm mọi cách lật đổ, chiếm quyền, như vậy có tốt không? Cô đã hiểu bà Lệ tới đâu mà cô dám xả thân bảo vệ bà tới cùng vậy? Chỉ riêng việc chị ấy đang bị hoạn nạn, lại bị người khác thừa nước đục thả câu là đủ để tôi bảo vệ rồi. Nước đã dơ, bùn đã dậy, lẽ ra phải hút nó đi. Có nên cố giữ nó lại hay không? Nước đã đục, cần phải nạo vét bùn. Người ta phải nhìn thấy và làm lại. Còn dùng mọi thủ đoạn âm mưu để khuấy động, chỉ nhằm để đạt mục đích của mình, có được không? Tôi tới đây chỉ để lưu ý cô thôi. Hy vọng một người sắc sảo như cô sẽ tự nghiệm và rút ra kết luận. Còn việc ai đúng ai sai, ai quân tử ai tiểu nhân, trong cuộc đấu tranh này sẽ có đáp số và kết luận. Tạm biệt. Cô có gửi gì cho bà Lệ ở Nga không? Tôi sẽ chuyển giùm cho. Cảm ơn. Chúng tôi vẫn liên lạc bằng điện thoại. Chúc anh thuận lộ bình an. Chào cô. Nếu cậu quyết giành quyền làm chủ nhà Thành Lợi, cứ thực hiện theo ý tôi là chắc thắng á. Khi nào nó đòi dáng chịu thua, cậu còn yêu thương thì lôi cổ dậy, nói lời âu yếm, rồi nó sẽ biết ơn cậu. Và biết điều hơn, trong vai trò bà vợ hiền, chứ không phải là bà chủ lớn độc đoán độc quyền. Độc ác, độc địa, độc mồm, độc miệng, độc hơn bây giờ nữa. Nếu nó không biết điều thì bỏ bà nó đi. Có tiền có thế, thời buổi này thiếu gì hoa hậu, người mẫu, con nhà danh giá chạy theo. Mà phải đeo lấy con ở đó chi cho mang nhục. Nó chịu thua thì ở, cứng đầu cứng cổ thì dẹp. Coi bộ khó quá. Má đỡ không chị? Coi vẫn vậy. Con là Thọ này má. Các con đó. Dạ, con với anh Quảng vô từ sáng. Má thấy trong người ra sao không má? Trời ơi, tội nghiệp hết sức. Tụi con lo cho má quá à. Thằng Phát, con Ngọc đâu? Ngọc nó phải ở nhà coi tiệm, còn Phát mới vừa đi khỏi, vì nó có công việc ở công ty của nó. Tụi nó đâu hòa thuận chứ. Con Ngọc
có bỏ ý định rút vốn không? Còn thằng Phát, sao cứ dính vô cái công ty đó để chọc giận vợ nó? Má ơi, má đang bệnh mệt, má cứ nghĩ chuyện đó làm gì? Tụi nó yêu nhau lắm thì cắn nhau đau, có gì đâu. Quê rồi. Các con mỗi đứa một tiếng, ráng mà khuyên tụi nó giùm má. Các con phải hứa với má, anh chị em phải đoàn kết, thương yêu nhau, cùng giữ lấy nhà Thành Lợi. Má, bác sĩ, ai đi kêu bác sĩ? Từ lúc bà vô đây bà vẫn vậy, cứ tỉnh một lúc rồi lại xỉu. Bác sĩ dặn đừng để bà trò chuyện xúc động. Bệnh này là bệnh quái gì cũng không biết nữa. Thôi mình về cho má nghỉ. Vợ chồng tôi về trước nghe dì Dượng. Trang. Dạ. Lấy đồ mặc vào cho lịch sự. Dạ. Nhà mình sắp có chuyện lớn, nên chúng tôi muốn mời dì Dượng tới để bàn chuyện nghiêm chỉnh. Em thấy má có lẽ do xúc động mạnh quá mà bệnh. Điều trị là khỏi. Làm gì mà chị cứ coi như là lớn chuyện, như là má sắp đi vậy? Ai nói chuyện mà dì lanh chanh? Chứ thằng Phát con Ngọc bỏ nhau tới nơi rồi. Lúc nước sôi lửa bỏng như vậy, mình cần phải bàn nhau trước để có thái độ rõ ràng. Dù sao thằng Phát cũng là em ruột của tôi và dì. Một giọt máu đào hơn một ao nước lã. Em nghĩ là hai đứa đã hứa với má rồi mà. Hứa lèo, thấy bà rên từ bà chết. Tụi nó hứa đại cho bà đi nhẹ nhàng. Chứ sau đó thằng Phát tới nhà tôi vẻ mặt đau khổ lắm, hận con Ngọc lắm. Chứ sao? Vợ gì mà như yêu tinh Hà Bá, thích làm chồng không à. Diễm tin gì điện thoại hỏi thằng Phát thử coi. Thôi, đừng đôi co nữa. Bà già mà có chuyện gì thì tụi nó mỗi đứa một ngã là điều không sao tránh khỏi. Mặc dù là chúng ta đâu ai muốn. Thú thiệt, tôi sợ cậu Phát rời khỏi cô Ngọc lại như ngựa không cương. Nè, em tôi không phải loại để cho Dượng hạ thấp nó xuống bằng trâu ngựa vậy đâu Thôi nghe. đi mà. Cái cô này cứ đùng đùng nóng nảy là cái kiểu gì vậy? Kiểu vợ ông chứ gì. Em này